to, nhấm nháp cây kem tan nhanh chiều hè ở trên biển âm thanh tình ta che. Rồi như chạy rồi. Cúp điện. Hết giờ cúp điện. Nó chơi chứ nó cũng chạy mà. Đứng thì nó cũng chạy mà. Ngày đâu xa rồi mình khám phá. Em thích Nha Trang không nào? Em thích Sa Pa Thanh Bình quá. Lại đây anh hôn nhẹ lên trên trán em rồi mình đi. Chẳng có ai thương và quan tâm giống anh. Thích đến nơi đâu và ăn những món chi. Từng ghen gốc quá nào, ngồi ở chiếc bàn nào. Và Việt Nam mình đi mọi nơi hình chữ E. Nghiêm túc đi nào, anh nghĩ mình phải hẹn hò nhau đi đến nơi đâu. Yêu đương cùng nhiệt đắm đôi, thành phố đông người chật chội, quên hết âu lo bực bội nhé, quên hết những thứ phiền toái, nguyên tắc thường ngày. Chẳng có ai yêu và hiểu em giống ai, rất thích selfie bên nhau vào chiều hoàng hôn đông lúa. Việt Nam mình đi mọi nơi hình chữ S nhớ màu. Đứng giữa cầu bên thùng reo mình cùng cầm tay hát to. Nhấm nháp cây kem tan nhanh chiều hè trên biển vắng xanh. Tình ta chết ta mơ mộng. Đừng sợ ngày mai mong mèo tay anh. Mình đi hết mọi miền nước răng.
thưa, nụ cười thật nhắn nhau. Chúng ta sẽ về đâu hỡi anh? Về quê anh đi em à, vùng ngoại ô. Ủa, nghe chọc rồi hả? Tính quay cảnh Thảo đứng chỉ rồi kìa. Dịp Hà, đâu chụp hình đâu? Thấy không, chờ Thảo chụp hình chuyên nghiệp mà đâu nói thế này. Dạ, nè, bây giờ quay ngược lại hướng này mà chụp hình mặt đỏ hồng hình đẹp luôn. Đẹp lắm hả? Quang hơn. Nè, mặt trời vô cháo mặt này chứ gì? Ừ, đẹp rồi. Những lá trà trong lành hát những khúc ca.